cuộc sống trong anh tới đây bỗng nhiên đèn ra. Gặp bên em yêu em sẽ chẳng hạnh phúc nào, một ước mơ bao nhiêu đâu anh còn lo. Vì tình ta đã dành cho nhau, nhưng cả thế giới chẳng có ai yêu em bằng anh. Anh bước qua mọi cơn vui khó khăn để có nhau ngày sau. Suốt kiếp anh sẽ mãi yêu mình em, không bao giờ cách xa. Been
Clock never seems so alive.